Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề, chân dung về con người công nghiệp, cùng những đức tính tốt đẹp của cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên thông qua công việc và nghề nghiệp. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề. Trong tập ngày hôm nay, kính mời quý ban lãnh đạo và quý anh chị cán bộ nhân viên cùng lắng nghe để tìm hiểu thêm về công việc kế toán nghiệp vụ tại Thaco qua phần chia sẻ của chị Lền Mỹ Hằng, Phó phòng kế toán nghiệp vụ, Ban kế toán Thaco. Xin chào chị Mỹ Hằng ạ. Cảm ơn chị đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay. Và trước tiên thì xin chị giới thiệu đôi nét về bản thân mình để cùng làm quen với các anh chị em cán bộ nhân viên đang lắng nghe chương trình ạ. Trân trọng kính chào quý ban lãnh đạo cùng cán bộ công nhân viên đang theo dõi podcast chuyện nghề hôm nay. Tôi tên là Lền Mỹ Hằng, hiện đang công tác tại bộ phận kế toán nghiệp vụ thuộc ban kế toán của Thaco Group. Tôi bắt đầu công việc là một chuyên viên kế toán tài sản tại Thaco từ ngày 5 tháng 8 năm 2019. Tính đến nay thì cũng đã được gần 5 năm rồi. Với nỗ lực của bản thân và được sự tín nhiệm của ban lãnh đạo, hiện nay tôi đang đảm nhận vị trí phó phòng kế toán nghiệp vụ tại Thaco Group. Kể đến cơ duyên đến với công việc thì chắc là phải nói đến cái giai đoạn mà tôi chọn trường đại học. Thời điểm đó thì tôi cũng có tham khảo ý kiến của gia đình và được khuyên là nên học kế toán, vì nghề kế toán dễ kiếm việc làm nè, lại có một cái công việc ổn định nữa. Mặt khác, ba tôi cũng công tác trong nghề kế toán, chắc có lẽ là ba muốn tôi theo nghề. Nhưng mà cũng từ đó, càng tiếp xúc với những con số thì tôi càng thích thú và nhận ra rằng kế toán không hề khô khan nhàm chán và đơn điệu như mọi người thường nghĩ. Vì với người trong ngành, kế toán là công việc làm cho các con số biết nói. Vâng thưa chị, kế toán là một trong những nghiệp vụ cơ bản vô cùng quan trọng đối với bất kỳ một doanh nghiệp nào. Và như chị đã chia sẻ thì dường như đây là một nghề nghiệp mà khi nhắc đến, người ta sẽ nghĩ về một công việc khá là khô khan, làm việc với những con số và rất là nhiều giấy tờ, chứng từ. Vậy thì liệu đây có phải là tất cả những gì khi mà nói về công việc của bộ phận kế toán không ạ? Xin chị hãy chia sẻ thêm để mọi người có góc nhìn cụ thể hơn về công việc này ạ. Mọi người thường hay ví von kế toán là trái tim của một doanh nghiệp. Quả thật vậy, kế toán gần như là một bộ phận không thể thiếu trong bất kỳ doanh nghiệp nào, nhằm theo dõi và kiểm soát các nguồn ngân sách để duy trì hoạt động. Một kế toán giỏi sẽ giúp cho lãnh đạo ra quyết định kịp thời, chính xác và mang lại hiệu quả hoạt động cho doanh nghiệp. Cụ thể, vai trò của một phó phòng kế toán nghiệp vụ tại Thaco Group là tham mưu hỗ trợ trưởng phòng trong việc quản lý và điều hành hoạt động của phòng kế toán nghiệp vụ, tổ chức và vận hành hệ thống nghiệp vụ kế toán đúng quy định pháp luật về thuế và kế toán tại Thaco, quản trị chi phí tài sản và kiểm soát số liệu báo cáo tài chính, chịu trách nhiệm giải trình và cung cấp thông tin tài chính cho Hội đồng Quản trị, Ban lãnh đạo Thaco, hoạch định các chính sách, quy trình, quy định quản trị nghiệp vụ kế toán, quản trị nhân sự, đề xuất bổ nhiệm, tuyển dụng, đào tạo và phát triển nhân sự kế toán nghiệp vụ. Trên thực tế, kế toán đôi khi dễ gặp những cái áp lực khi mà số liệu, chứng từ, báo cáo nhiều, cần phải xử lý nhanh, chính xác, hoặc những cái giai đoạn mà khối lượng công việc nó tăng cao lên như giai đoạn cuối năm hoặc là giai đoạn đầu năm mới. Nên theo tôi, để thật sự mà có sự gắn bó với nghề thì cần sự bền bỉ, yêu những con số và đam mê với công việc này. Vì theo tôi, mọi thành công đều xuất phát từ sự yêu thích. Vì có yêu thích thì mình mới có thể cống hiến hết sức mình cho công việc được. Tuy nhiên, giỏi chuyên môn thôi thì chưa có đủ. Làm nghiệp vụ kế toán, đặc biệt là ở Thaco, cần phải có tâm thế phù hợp với văn hóa của công ty, có sự chuẩn mực trong ứng xử, trong tác nghiệp, khả năng thích nghi cao. Đó cũng là điều rất quan trọng. Giờ vậy thì trong quá trình làm việc tại Thaco, chị đã có những kỷ niệm hay là ấn tượng nào về nơi này ạ? Thaco hiện trở thành tập đoàn công nghiệp đa ngành với 6 tập đoàn thành viên hoạt động trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh trọng yếu của nền kinh tế đất nước. Với cá nhân tôi, được làm việc, phát triển cùng với sự phát triển của công ty là một niềm tự hào. Với sự lớn mạnh của Thaco, ban kế toán cũng có sự thay đổi hệ thống quản trị tài chính kế toán. Những sự thay đổi này vừa là thách thức và cũng vừa là cơ hội
đòi hỏi mỗi nhân sự kế toán cần phải thay đổi để phát triển, nâng cấp, hoàn thiện bản thân hơn, nỗ lực hết mình để hoàn thành mục tiêu chung của công ty. Khi công ty càng phát triển thì người làm kế toán sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm ở nhiều lĩnh vực sản xuất kinh doanh, nâng cao tay nghề hơn, hoàn thiện mình hơn trong chuyên môn nghề nghiệp. Dạ thưa chị, được biết là chị đã làm việc và dẫn dắt bộ phận kế toán quản trị đầu tư xây dựng cơ bản, tài sản cố định ban kế toán Thaco trở thành một trong những tập thể xuất sắc năm 2023. Và với một kết quả đáng tự hào như thế thì chị có thể chia sẻ về những kinh nghiệm của mình trong quá trình làm việc với đội nhóm để mang lại hiệu quả công việc tốt nhất được không ạ? Trước hết, đối với một trưởng nhóm, ngoài việc tự trau dồi kiến thức cho bản thân mình, nâng cao nghiệp vụ, mình còn phải làm gương và tạo được cái sự tín nhiệm từ đồng nghiệp và cấp trên. Thái độ làm việc tích cực cũng là điều cần thiết. Khi bản thân mình mang một cái thái độ tích cực trong công việc sẽ tạo được một cái niềm tin với cả nhóm, tạo được nền tảng cho sự phối hợp tốt để xây dựng đội nhóm vững mạnh và giúp mỗi cá nhân cùng nhau phát triển từng ngày. Ngoài ra, làm việc nhóm quan trọng nhất đó là tinh thần trách nhiệm. Khi công việc đã được triển khai, tức là mỗi người đều đã nhận được cái sự phân bổ nhiệm vụ khác nhau. Khi đó, mỗi cá nhân là một mắt xích để tạo nên một cái chuỗi liên kết. Do đó, mỗi người phải ý thức được cái tầm quan trọng công việc mà mình đang đảm nhiệm để tiến hành thực hiện nó một cách khoa học và tiết kiệm thời gian nhất. Dạ vậy thì với kinh nghiệm của mình, theo chị là muốn trở thành một chuyên viên kế toán giỏi, đòi hỏi phải đáp ứng những tiêu chí nào ạ? Và người quản lý cần có những lưu ý nào để giúp các cá nhân trong bộ phận phát triển tốt hơn trong công việc và thăng tiến lên những cái vị trí cao hơn ạ? Theo tôi, để trở thành chuyên viên kế toán giỏi, cần có những yếu tố sau. Thứ nhất, đó là thái độ làm việc tích cực, làm việc với tinh thần trách nhiệm cao. Đây là tiêu chí hàng đầu đối với tất cả các ngành nghề, không riêng gì về kế toán. Tuy nhiên, với tính chất công việc liên quan đến tài chính và các giấy tờ quan trọng, do đó chuyên viên kế toán luôn phải đối diện với nhiều áp lực và khối lượng công việc lớn. Vì thế, với thái độ làm việc tích cực và tinh thần trách nhiệm cao, mỗi cá nhân sẽ chủ động lập kế hoạch làm việc, quản lý thời gian một cách hiệu quả và đảm bảo được tiến độ hoàn thành công việc tốt. Tiếp đến, đó là tính trung thực. Trung thực cũng là một trong 8 giá trị cốt lõi của Thaco, và với tôi, đức tính này rất quan trọng đối với một người làm kế toán. Trung thực trong suy nghĩ, lời nói, hành động. Kế toán phải là người hiểu và làm thật, làm đúng công việc ngay từ đầu. Tiêu chí thứ 3, theo tôi, đó là khả năng thích nghi cao. Mỗi doanh nghiệp sẽ có cái quy trình hoạt động khác nhau. Do đó, khả năng thích nghi tốt sẽ giúp cho các nhân viên kế toán nhanh chóng hòa nhập vào môi trường làm việc mới. Cùng với đó, trong thời đại 4.0, các công cụ hiện đại phục vụ cho công việc kế toán ra đời ngày càng nhiều và được cập nhật liên tục. Do đó, sự nhanh nhạy và nắm bắt thông tin tốt là ưu điểm của một nhân viên kế toán giỏi. Ngoài ra, cần trau dồi năng lực lãnh đạo. Một kế toán biết cách tư duy khoa học và logic để đặt ra vấn đề và giải quyết vấn đề, xác định mục đích rõ ràng, tự tin, quyết đoán và kiên trì thực hiện để đạt được mục đích đặt ra. Hơn nữa là chuyên viên kế toán giỏi cần trau dồi về năng lực quản trị, tuân thủ các quy định pháp luật về thuế, chuẩn mực kế toán và quy định quản lý tài chính kế toán của công ty, luôn luôn chủ động đưa ra ý kiến và giải pháp về những điểm còn tồn đọng, bất cập. Và điều cuối cùng là năng lực chuyên môn. Theo tôi, đây là nền tảng quan trọng với bất kỳ ai muốn đi lâu với nghề. Một số kỹ năng chuyên môn của kế toán viên có thể kể đến như là kỹ năng tin học văn phòng, kỹ năng phân tích và tổng hợp số liệu, kỹ năng tính toán, kỹ năng thuyết trình, trình bày báo cáo. Việc trang bị và nâng cao kỹ năng chuyên môn tốt sẽ là một lợi thế giúp các bạn nhân viên kế toán chủ động hơn trong công việc và nâng cao hiệu suất làm việc của cá nhân nói riêng và tập thể nói chung.
Dạ vâng, Than May nghĩ rằng là với những chia sẻ vừa rồi của chị Mỹ Hàn thì chắc hẳn là các anh chị em cán bộ nhân viên đang lắng nghe cũng đã ít nhiều hiểu thêm về công việc của kế toán nghiệp vụ tại Thaco. Thay mặt cho những người làm chương trình, trân trọng cảm ơn chị Mỹ Hàn đã dành thời gian đến tham gia với Thaco Podcast Chuyện Nghề ngày hôm nay. Kính chúc chị có thật nhiều sức khỏe, thành công và tiếp tục đóng góp giá trị vào sự phát triển chung của công ty ạ. Xin cảm ơn chương trình. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động sắp diễn ra tại Thaco và các tập đoàn thành viên. Chương trình Hiến máu tình nguyện lần thứ 17 năm 2024. Thaco thông báo tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện lần thứ 17 năm 2024. Đối tượng tham gia là toàn thể cán bộ nhân viên đang làm việc tại Thaco, các tập đoàn thành viên và công ty, đơn vị trực thuộc. Thời gian tổ chức từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2024 tại các văn phòng thành phố Hồ Chí Minh, văn phòng Hà Nội, văn phòng Gia Lai, khu công nghiệp Thaco Chu Lai, các tập đoàn thành viên, công ty, đơn vị trực thuộc. Kế hoạch tổ chức triển khai sẽ được thông báo cụ thể theo phê duyệt tại đơn vị. Tổ chức hội thao Kết sức mạnh nói thành công năm 2024. Từ tháng 4 đến tháng 11 năm 2024, căn cứ theo tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh, các văn phòng, tập đoàn thành viên và công ty đơn vị trực thuộc xây dựng kế hoạch trình ban lãnh đạo phê duyệt tổ chức hội thao năm 2024. Các môn thi đấu gồm bóng đá, cầu lông, bóng chuyền, bơi lội, chạy bộ, kéo co. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại tập Thaco Podcast Chuyện Nghề ngày hôm nay. Quý anh chị cán bộ nhân viên có câu hỏi hoặc những chia sẻ muốn được bày tỏ, có thể gửi về mục hỏi đáp tại trang tin mythaco.vn. Chúng tôi sẽ trả lời trong các số podcast tiếp theo. Cán bộ nhân viên có thể nghe đầy đủ các tập Thaco Podcast trên YouTube Thaco Group, website và ứng dụng mythaco và đón nghe tập mới nhất vào thứ 6 cách tuần. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã lắng nghe chương trình. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập tiếp theo.